Kênh Cuộc Sống Tây Nguyên xin mến chào các bạn. Xin chào mừng các bạn đã quay lại với cái series sửa máy cỏ của mình. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục cái phần là tiếp theo của cái công việc ngày hôm qua. Hôm qua này, cái phần hơi là tôi đã trao đổi với các bạn rồi, chắc là các bạn cũng nắm được. Nói chung là phần hơi là tôi lắp ráp đâu đấy là nó cũng ok rồi, thì là tôi tiện đây luôn là hướng dẫn luôn cho các bạn phần điện. Hôm qua tôi nói các bạn là mai đến phần chế, nhưng mà hôm nay tôi nói luôn đến phần điện. Thì phần điện đó là cái máy cỏ này thì nó rất đơn giản này. Phần điện nó chỉ có bao gồm bô bin, nó ở chính xác tên của nó là bô bin nhé. Các tài liệu về cơ khí đều gọi nó là bô bin, còn dân mình thì cứ gọi quen mồm nó là mô bin thôi, nhưng mà nó là bô bin. Nó chỉ có cái bô bin không thôi, chứ nó không có IC siếc gì trong này đâu. Có một số bác thợ người ta gọi IC siếc thì trong này ra là nó chỉ có cái lõi phe này và cuộn dây sơ cấp chuyển sang cuộn dây thứ cấp và biến đổi thành điện cao áp để đưa ra ngoài qua dây dẫn rồi đưa tới buji thì chúng ta biết rồi. Đấy. Thì cái bệnh của cái loại cái động cơ nhỏ này, cái máy cắt cỏ này, thì nó chỉ có là bệnh về khu vực lửa này thì nó chỉ có mất lửa thôi. Thì mất lửa này bao gồm là có thể là chết buji thì thay buji đương nhiên rồi, đó là rõ ràng. Đấy. Hoặc là chết bô bin. Nó chỉ có hai cái nguyên nhân vậy thôi. Chỉ còn cái vô lăng điện này, cái vô lăng điện này nó chứa cái cục nam châm đây, nó rất ít khi mà gần như là chẳng bao giờ nó hư được nó đâu. Vô lăng điện đó là nó hư là trong trường hợp là thường là máy cưa thôi. Máy cưa là nó bị hư cái chốt ca vét ở chỗ này. Đấy, nó bị chạch mất cái điểm đánh lửa của cái máy đi, thì là nó thành ra là nó hư vô lăng. Chứ còn cái vô lăng này thì chẳng bao giờ nó hư được đâu. Đấy, chủ yếu là nó chết buji, nó hay chết nhất buji rồi đến cái bô bin. Bô bin nó cũng, nếu mà nó cái loại chất lượng nó không được ngon nữa là nó thỉnh thoảng nó cũng ngóm củ tỏi đấy. Đấy. Thì là nếu mà chúng ta không thấy không có lửa ở buji, khi mà ta thử không có lửa ở buji thì ta bỏ cái phần dây dẫn này ra ta thử. Mà nếu mà dây dẫn mà không có lửa thì là bô bin chết. Phần điện là nó chỉ có vậy thôi. Nhưng mà cái phần điện này thì nó lại có một cái lưu ý với các bạn là như này. Nó có những cái này nó hơi khó này. Thứ nhất là cái bệnh mà buji chết dở. Đấy. Và thứ hai là cái bệnh mà bô bin phát điện yếu. Đấy, bô bin phát điện yếu thì nó có hai cái khó vậy. Tức là cái buji nó đánh lửa chập chờn ấy, nó gần chết ấy, nó chết dở ấy. Thì khi mình thử lửa của nó thì vẫn thấy nó nẹt lửa. Đấy. Nhưng mà lắp vào nó lại không nổ. Thì hoặc là nó nổ một tí thì nó lại tịt. Đấy, thì nếu mà xăng và hơi nó đảm bảo rồi thì các bạn nghĩ đến cái chuyện là buji chết dở, chết ương như dở. Đấy, thì là ta có thể thay buji. Bởi vì là cũng có khi là nó như này này, cái buji ấy là nó đánh lửa ở bên ngoài, này thì nó đánh tốt. Nhưng mà vào cái môi trường của trong cái buồng đốt của cái máy, môi trường trong buồng đốt của cái máy là nhiệt độ và sức nén nó rất lớn. Đấy, cho nên là cái sự đánh lửa nó khác hoàn toàn với lại cái việc là đánh lửa bên ngoài. Nó không giống đâu, không phải là chúng ta cứ thử nó có lửa mà vào trong nó lại có lửa như vậy đâu. Nó không phải vậy. Khi vào trong cái môi trường gọi là vừa có sức nén lớn mà vừa có nhiệt độ cao, nó rất ảnh hưởng. Đấy, là khả năng nẹt lửa của nó là buji phải thật tốt, điện đóm phải phát đầy đủ ngon lành.
thì là mới mới đảm bảo được cái sự ổn định của cái việc đánh lửa của buji. Để buji đánh lửa ổn định thì máy mới chạy được ngon lành được. Đấy, cho nên là cái lưu ý về cái hệ thống điện của nó là nó chỉ có vậy thôi. Thật ra là nó không có cái gì ghê gớm quá cả. Đấy, đây này, cái này thì là nó bao gồm là nó có một cái nguồn ra này. Cái này nó là cái nối với cái dây nguồn này, cái dây nóng của cái cuộn cảm này. Đấy. Khi mà cái đầu này còn một đầu này nữa, cái loại này nó bố trí có một chân, thì cái đầu này ta bắt ra mát này, bắt ra hầu như bất kỳ một cái chỗ nào trên cái thân máy cũng được. Đấy. Còn cái đầu này thì là nó bắt vào cái trong cuộn cảm rồi. Thế còn có cái loại mà nó có hai chân thì là hai cái chân đó nó bắt vào hai cái dây này. Đấy. Còn là nếu mà nó có một chân thì có một chân nó bắt vào đây và một chân ta bắt ra mát, một chân ta bắt ra mát này. Và nguyên tắc là hễ mà hai cái dây này chập với nhau thì cuộn cảm này mất điện thì là buji không đánh lửa nữa. Đấy là cái nguyên tắc là vậy. Đấy, và vì một lý do nào đó mà có thể là hai dây này nó cọ vào nhau hoặc là nó chạm vào nhau ấy, thì là không bao giờ đánh lửa được. Nhưng mà cái trường hợp này nó ít thôi, nó không mấy khi nó xảy ra cả. Thì cái này là ta thấy là cái loại này nó có một chân. Đấy, nhưng mà có loại nó có hai chân. Nếu mà hai chân đấy thì là cái dây này cũng nối vào một cái chân nữa. Còn nếu cái này nó là một chân đây thì là cái này nó mình sẽ nối ra ngoài mát ở bên ngoài này. Đấy, bất kỳ cái khu vực nào trên thân máy mà là kim loại là ta đấu cái này vào được, đấu cái dây này vào được. Thế là hai cái này là ta đấu vào hai rắc của công tắc, hai chân của công tắc, thì là cứ miễn là cứ hai dây này chập vào với nhau là máy tịt, là máy tịt. Thế còn mà hai dây này nó ngắt ra là hệ thống này nó bật vậy thôi. Thì cái hệ thống điện của cái máy này nó đơn giản vậy thôi. Đấy. Khi mà lắp ráp vào ấy thì là chắc các bạn thì những người mà có sáng ý, những người mà có ý định tìm hiểu cái này thì chắc các bạn cũng biết cả rồi. Chúng ta chỉ có đặt lên cái nam châm này một băng giấy, sau đó ta gắn cái bô bin vào. Đấy. Làm sao đó cho cái lõi phe này nó đè lên cái băng giấy, nó đè lên cái băng giấy, thế là ok. Thế là cứ thế là ta siết vô. Mà lưu ý với các bạn là cái này phải siết thật chặt nha, không được chọn phép nó có tí lỏng nào đâu. Siết thật chặt vào. Siết cái này là ta phải siết cho cái lực nó đủ chặt. Đấy. Để khi chạy là cái ông bô bin này là ông phải nằm im, không có nhúc nhích gì cả, không có được phép nhúc nhích tí nào cả, không được kéo khoảng cách ra xa vô lăng, không được sát gần cũng mất lửa, mà xa cũng mất lửa. Nó chỉ có được phép cách nhau bằng một cái bề dày của miếng giấy vậy thôi. Đấy. Cái phần lửa của cái thằng này nó đơn giản, nó không có cái gì là phức tạp, chẳng có IC cũng chẳng có cái gì đâu. Có các bác thợ bác ấy bảo nó IC súng, nó không phải đâu, nó làm gì có IC siết nào. Chỉ có thế này thôi. Đấy. Sau đó ta cho lôi cái bằng giấy này ra. Như thế này là nó đã đảm bảo là đúng vừa cách vừa tầm cái lõi phe này và cái nam châm dưới này là nó cách nhau vừa bằng với một bằng khoảng cách của độ dày của một băng giấy thì là coi như ổn. Đấy. Nếu mà nó xa quá thì nó yếu, mà nó cọ là nó không phát điện, cọ là không bao giờ nó phát điện. Đấy là riêng về phần điện của cái thằng này. Và cái lưu ý với các bạn là chúng ta phải xài buji tốt, buji thật tốt. Cái này là ta đấu ra với công tắc này. Đấy, bao giờ cũng vậy, bao giờ hai cái dây, một cái dây nó đấu vào mát,
đây nó vào mát đây, và 1 dây đấu vào nguồn hoặc là 2 dây cùng vào nguồn. Hai nếu mà ví dụ nó là cái loại 2 chân ấy thì 2 dây nó cùng vào mỗi dây vào 1 chân. Thế còn là nếu mà nó không ấy thì là 1 dây nó ra nguồn. Đấy, và nó sẽ nằm ở ngoài này. Thế còn là 2 cái đầu này là mình đưa ra công tắc. Vậy thôi, cái hệ thống điện của cái thằng này nó rất đơn giản. Đấy, vậy thôi. Và tôi sẽ dừng clip ở đây. Thì clip sau là chúng mình sẽ thảo luận về cái chế của nó, cái chế của cái thằng bình xăng trên này. Đấy. Còn cái chế bình xăng dưới thì ta lại hẹn nhau ở clip sau nữa. Đấy. Và hôm nay là chúng ta lại xin dừng ở đây. Các bạn cứ, nếu mà các bạn chưa quen với nó thì các bạn cứ quay đi quay lại để nghiên cứu cho nó thật kỹ những cái nào mà mình chưa hiểu thì mình cứ xem đi xem lại cho nó thật kỹ để nó nhuần nhuyễn, để mà ví dụ như bạn nào mà là thợ vườn cũng được, mà là thợ kiếm ăn cũng vẫn có thể được. Đấy, bởi vì cái này nói thật các bạn, kiếm ăn bằng cái này đơn giản lắm, rất đơn giản, không có cái vấn đề gì cả. Đấy, nên là các bạn cứ mạnh dạn lên. Hôm nay là chúng ta hãy tạm biệt nhau ở đây, và các bạn nhớ đăng ký, bình luận rồi là like, subscribe giúp mình để cái kênh của Tây Nguyên nhà mình nó được phát triển cùng với miền đất đỏ. Xin cảm ơn các bạn.